Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành nữ diễn viên được yêu thích nhất màn ảnh. Cô bị chỉ trích nhiều nhất, nhưng vẫn là người chiến thắng. Xuất thân từ nông thôn, cô đã làm gì đúng đắn. Từ một cô gái thôn quê trở thành nữ hoàng phòng vé, Triệu Lệ Dĩnh đã vượt qua định kiến bằng sự kiên cường của mình. Sau một thập kỷ nỗ lực, cô đã khẳng định được vị thế trong làng giải trí với kỹ năng diễn xuất vững chắc, từ nét quyến rũ thanh thoát của Hoa Du Ký đến sự cống hiến hết mình trong Hoa Hướng Dương. Những vai diễn của cô chứng minh rằng cô có thể không phải là người đẹp nhất nhưng chắc chắn là người tận tụy nhất. Ngay cả sau khi ly hôn, cô đã nhận được rất nhiều lời mời diễn xuất và ngay cả Ninh Tĩnh cũng phải khen ngợi sự kiên cường của cô trong thời đại này. Khán giả cuối cùng cũng phải trả giá cho sự chân thành. Quê của Triệu Lệ Dĩnh ở vùng nông thôn, gia đình cô không đủ điều kiện để theo đuổi ước mơ diễn xuất. Để nuôi sống gia đình, cô làm nhân viên kinh doanh cho một công ty chống ăn mòn đường ống ở quê nhà. Ngày ngày tiếp xúc với đường ống và khách hàng khiến cô ít có cơ hội gia nhập ngành giải trí. Mãi đến năm 2006, khi tình cờ tham gia cuộc thi tìm kiếm ngôi sao Yahoo, cô mới đăng ký với suy nghĩ cũng đáng thử. Không ngờ, với sự nỗ lực và sự ủng hộ của cư dân mạng, cô đã thực sự giành được giải quán quân, mở ra cánh cửa bước vào ngành giải trí. Khi bước vào, tôi nhận ra rằng những người mới đến về cơ bản chỉ đóng vai phụ, không một lời thoại, trong khi những người khác, trong giờ nghỉ, sẽ kiểm tra điện thoại, tán gẫu hoặc túm tụm lại với nhau cho ấm áp, thì cô ấy lại khác. Cô ấy ngồi co ro trong một góc, nắm chặt kịch bản, suy nghĩ cách vào vai chính, thậm chí còn luyện tập biểu cảm và cử chỉ trên sóng. Cô cứ luyện tập như vậy. Cuối cùng đạo diễn của truyền kỳ Lục Trinh đã bị cô thu hút và trao cho cô cơ hội đầu tiên được vào vai chính. Để khắc họa chân thực hình ảnh nữ quan thời xưa, bà đã nghiên cứu trước các tư liệu lịch sử, đồng thời học lễ nghi, luyện tập đi đứng và chào hỏi nhiều lần vì sợ sai sót. Đáp lại những bình luận này, cô thẳng thắn tuyên bố: sao tôi phải cho người khác biết về các người, chỉ cần họ thích tôi là được. Lời tuyên bố như vậy, trong mắt người ngoài, bị coi là kiêu ngạo và khiếm nhã, cho thấy cô đang ra vẻ mình là người có địa vị dù thực chất chẳng có tài năng gì. Hơn nữa, khi danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh ngày càng tăng, những tin đồn về tính khí thất thường của cô trên trường quay bắt đầu lan truyền. Một cư dân mạng tự xưng là thành viên đoàn làm phim tiết lộ rằng Triệu Lệ Dĩnh đã sai khiến các trợ lý trên trường quay trở nên giận dữ và thậm chí chửi rủa bất kỳ sự bất mãn nào. Một chuyên gia trang điểm khác cho biết cô đã làm tóc qua tay và cô đã bị mắng ngay lập tức và bật khóc. Trong một thời gian, Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa bị gán mác là người có tính khí thất thường và nhiều người bắt đầu nghi ngờ về nhân cách của cô. Có lẽ nên thận trọng với những thông tin ẩn danh này vì chúng rất khó phân biệt. Hơn nữa, có lẽ họ chỉ đang trong tâm trạng không tốt nên cố tình lan truyền tin tức để gây xôn xao dư luận. Hơn nữa, Triệu Lệ Dĩnh và một số đạo diễn, diễn viên từng hợp tác với cô đã công khai khen ngợi sự chuyên nghiệp và sức bền của cô. Khán giả chỉ nhớ đến cô sau khi bộ phim trở nên nổi tiếng, nhưng không ai biết cô đã tuyệt vọng đọc bao nhiêu kịch bản cô đơn trong quá trình quay phim. Sau khi bị đám đông chế giễu, cô đã dùng tác phẩm của mình để tát vào mặt họ. Khi cô nổi tiếng, những lời chỉ trích bắt đầu xuất hiện. Một số người gọi cô là lỗi thời, cho rằng gu thời trang của cô lạc hậu so với thời đại. Cô thậm chí còn bị chế giễu vì giọng Anh trong một video quảng cáo, khiến thương hiệu phải xóa video. Những người khác lại cho rằng cô khó gần, không thích nghi được với ngành giải trí và lo ngại cô sẽ sớm bị lãng quên. Triệu Lệ Dĩnh không đồng tình với lời nhận xét này. Anh nói tôi không giỏi giao tiếp, vậy thì tôi sẽ dùng tác phẩm của mình để bịt miệng anh. Khi quay Vương Phi Điệp Viên, cô ấy đã diễn những cảnh bị đánh bằng roi và rơi xuống vực. Cô ấy bị treo lơ lửng trên dây 12 tiếng mỗi ngày trong 3 tháng liên tục. Cơ thể cô ấy thâm tím, bầm tím với hơn 30 vết bầm tím. Cơn đau dữ dội đến mức cô ấy không thể ngủ vào ban đêm, nhưng cô ấy vẫn thức dậy vào ngày hôm sau để tiếp tục quay phim. Triệu Lệ Dĩnh đã thực sự khẳng định được vị thế của mình trong làng điện ảnh. Vài ngày trước, tôi đọc được tin doanh thu phòng vé của bộ phim Hoa Hướng Dương của cô ấy đã gần chạm mốc 500 triệu nhân dân tệ. Một số nhà bình luận vẫn còn chỉ trích diễn xuất của cô, nhưng dữ liệu cho thấy khán giả đang rất ủng hộ. Điều này hoàn toàn trái ngược với 10 năm trước. Hồi đó, khi mới ra mắt, cô ấy phải núp trong góc tại các sự kiện, đứng cạnh Lưu Diệc Phi và Dương Mịch, như một nhân vật hoàn toàn vô hình. Trên thực tế, cô đã phải chịu rất nhiều chỉ trích trong những năm qua, với những từ ngữ như nhà quê và EQ thấp được dùng để chỉ trích cô trong hơn một thập kỷ. Cô không hẳn là xấu xí, và sự nghiệp diễn xuất của cô được xây dựng trên một nền tảng cứng đầu. Có lần, cô đăng một bức ảnh lên Weibo cho thấy mình đang thực hiện động tác xoạc chân, và cư dân mạng đã xôn xao với những tin đồn rằng cuộc ly hôn của cô có vấn đề. Nhưng cô và Phùng Thiệu Phong đã mang thai khi họ kết hôn, và việc họ chia tay xuất phát từ sự bất đồng về tính cách. Trong những lần bất đồng,
Phùng Thiệu Phong thậm chí còn khóc trước công chúng, nhưng không có bằng chứng nào được chứng minh. Khi quay truyền thuyết Lục Trinh, cô đã ngủ tổng cộng 15 tiếng trong 7 ngày, phải nhờ đến cà phê để tỉnh táo và cô đã nhập vai một cách hoàn hảo. Mọi người trong ngành đều biết, Triệu Lệ Dĩnh không dễ dàng gì. Cô ấy đã chuyên tâm diễn xuất nhiều năm như vậy, chưa bao giờ dễ dàng buông lỏng. Cô quả thực chưa từng làm ai thất vọng, từ Minh Lan trong Minh Lan Chuyện, đến Hứa Bán Hạ trong Gió Giữa Hè, rồi đến Hà Hạnh Phúc trong Hạnh Phúc Vạn Nhà, vai diễn nào cũng thú vị hơn vai diễn trước. Cô đã hoàn toàn thoát khỏi cái mác ngây thơ ngọt ngào. Những kẻ từng cười nhạo cô cuối cùng cũng bị tát vào mặt bởi diễn xuất của cô. Vương Tĩnh chỉ ra điều đó trong một câu, sự nổi tiếng liên tục của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ nhờ vào sự nỗ lực không ngừng nghỉ mà còn bởi cô sở hữu những kỹ năng độc đáo mà không ai có thể bắt chước được. Khi đạo diễn Vương Tinh nhắc đến cô trong một buổi phát sóng trực tiếp, ông cho biết yếu tố quan trọng nhất chính là sức hút của cô đối với khán giả. Vương Tĩnh hoạt động trong ngành lâu như vậy đã chứng kiến không ít nữ diễn viên xinh đẹp bị mọi người lãng quên. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh thì khác, ánh mắt cô ấy ấm áp, thân thiện, lại vô cùng dễ mến. Sức hút khán giả như vậy không phải dễ dàng có được. Vào dịp Tết, khi cô tham gia một sự kiện, người qua đường đã lấp đầy cả tòa nhà. Mọi người đều gọi cô là Triệu Mạn Lâu. Biệt danh này thực sự chứng minh được sức hút đặc biệt của cô đối với khán giả. Tôi thực sự tự hỏi tất cả những tin tức tiêu cực này đến từ đâu. Nghĩ lại thì, có lẽ là vì cô ấy quá thẳng thắn. Khi bạn thấy cô ấy trên các chương trình tạp kỹ, những người nổi tiếng khác sẽ nói những điều lịch sử, nhưng cô ấy cứ nói bất cứ điều gì xuất hiện trong đầu, khiến không ít người khó chịu. Nhưng nói cô ấy có trí tuệ cảm xúc thấp thì tùy người. Không nhiều nữ diễn viên ngày nay có thể chuyển từ truyền hình sang điện ảnh, nhưng cô ấy đã thành công bằng cách tham gia hết phim này đến phim khác. Cô ấy chắc chắn không phải là một diễn viên chuyên nghiệp, nhưng hồi Hoa Du Ký, khán giả cảm thấy cô ấy có sức hút tự nhiên. Sau đó, trong Điều 20, cô ấy cực kỳ năng nổ ngay cả trong những vai phụ nhỏ, không cần diễn viên đóng thế cho các cảnh chiến đấu. Dạo này cô ấy còn tận tâm hơn với việc quay phim. Khi quay Vườn Rau, tôi nghe nói cô ấy đã dành 2 tuần ở vùng ngoại ô cùng đoàn làm phim để hoàn thành vai diễn, nhưng thành thật mà nói, diễn xuất của cô ấy vẫn còn thiếu sót. Khi cô ấy vào vai người mẹ bị giam cầm trong Hoa Hướng Dương, khán giả phàn nàn rằng biểu cảm của cô ấy quá cứng nhắc. Có người trong phần bình luận đã chỉ trích cô ấy rằng phim ảnh nên có diễn xuất điện ảnh, và điều đó hoàn toàn đúng. Phim truyền hình nhấn mạnh vào sự hồi hộp, trong khi phim điện ảnh đòi hỏi sự tinh tế, và có lẽ cô ấy vẫn chưa hoàn toàn quen với điều đó. Thú vị thay, những chị em từng lộng lẫy hơn cô giờ đây phần lớn đã bị lãng quên. Lưu Diệc Phi đã bình tĩnh lại, nhưng không có tin tức gì về phim mới. Angelababy đơn giản là chưa được mời đóng phim, ngay cả bộ phim mới Vạn Vật Sinh Tử của Dương Mịch cũng bị chỉ trích nặng nề. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh đã nhận được rất nhiều lời mời đóng phim kể từ khi ly hôn, và ngay cả Ninh Tĩnh cũng khen ngợi sự điềm tĩnh của cô. Khán giả có sức hút thì cũng chẳng là gì. Con mắt chọn kịch bản của cô ấy thật sự rất đáng nể. Cứ nhìn danh sách tác phẩm của cô ấy mà xem, Lục Trinh Truyền Kỳ, Hoa Du Ký, Công Chúa Lưu Manh, tác phẩm nào cũng cực kỳ ăn khách. Đôi khi, số phận quan trọng hơn cả nỗ lực. Sinh ra ở vùng quê, không có gia đình, cô đã tự mình gây dựng sự nghiệp. Có người từng gọi cô là nhà quê, nhưng giờ đây, khi nhìn kỹ những vai diễn cô chọn, cô lại gần gũi hơn cả những diễn viên thời thượng. Người mẹ đơn thân chiến đấu vì con gái trong Hoa Hướng Dương, một vai diễn mà cô sẽ không thể hiện chân thực đến vậy nếu không phải vì những khó khăn mà cô đã trải qua thời thơ ấu. Giờ đây, cô ấy rất kén chọn vai diễn, luân phiên giữa phim điện ảnh và phim truyền hình, vừa đảm bảo sự xuất hiện vừa xây dựng danh tiếng. Hãy nhìn lượng người hâm mộ hiện tại của cô ấy, không chỉ giới trẻ mà ngay cả những người cùng thế hệ với mẹ tôi cũng biết đến cô ấy. Không phải ai cũng có thể đạt được lượng khán giả đông đảo như vậy. Rốt cuộc, không nhiều ngôi sao trong ngành giải trí có thể duy trì được sự nổi tiếng suốt 10 năm. Sự kiên trì của Triệu Lệ Dĩnh chính là nhờ vào quyết tâm không lay chuyển này. Cô không phải là người xinh đẹp nhất, cũng không phải là người xảo quyệt nhất, nhưng cô thực sự coi diễn xuất là sự nghiệp. Điều này làm tôi nhớ đến một câu nói, có người sinh ra đã may mắn, có người tự tìm đường đi cho mình. Triệu Lệ Dĩnh thuộc loại thứ hai, thị trường điện ảnh ngày càng khắt khe đã đào thải những diễn viên kém cỏi. Thành công liên tục của cô chứng minh rằng khán giả đã không sai. Còn việc cô có thể duy trì vị thế ngôi sao hàng đầu trong tương lai hay không, điều đó phụ thuộc vào việc cô có thể kiếm thêm được vài kịch bản hay và khắc phục những thiếu sót của mình hay không. Thực ra, khán giả bình thường muốn gì? Chỉ cần họ hiểu diễn xuất của cô ấy và cảm thấy diễn xuất của cô ấy tốt hơn những diễn viên hạng sang kia là đủ.